chân trời. Anh em ơi, đừng ngại ngùng. Anh em ơi, thời gian đi có bao giờ chờ lại? Đừng buồn vì thời gian qua mau, đừng buồn vì tóc đã bạc hầu. Sao anh còn chưa nhúc nhích ích mình? Lời người tu mau, đừng chần chờ. Anh em ơi, đừng ngại ngùng. Anh em ơi, thời gian đi có bao giờ trở lại? Đừng buồn vì thời gian qua mau, đừng buồn vì tóc đã bạc hầu. Những cái này nhìn chung về cục diện thì đẹp gọn, rất là chắc chắn thưởng, nhưng mà bố cục của các bạn phong bổ chưa có đều lắm. Nhưng mà nếu mà được các bạn được thêm những cái hoa như thế này thì nó sẽ nhìn nó sẽ rất là đẹp. Dễ thôi gì đâu. Rồi cảm ơn các bạn. Có toàn bán mì sáng tán nha. À, bị đụng một cái rồi. Đó là dân sản. Hai chơi ăn tin ai? Dân. Đừng chần chờ. Anh em ơi, đừng ngại ngùng. Anh em ơi, thời gian đi có bao giờ trở lại? Đừng buồn vì thời gian qua mau, đừng buồn vì tóc đã bạc hầu. Sao anh còn chưa nhúc nhích ích mình?